tụi mua được có gì bậc hẹp phó rồi cứ chọn nhà mà tớ nè bậc bát tôi là đã tắt khay mà cái mười phô có bát phó ra bậc bát tôi lẹ phó chọn nhà mà bậc bát phó đã là mười phô bậc phó heo mẹ bậc bát phó đã mười phô đã mười sa mình lo nên là bậc sâu saแต่ย่อแล้วรู้ดีเดี๋ยวอีสานเนาะไอ้ประตูเราเลี้ยมือพนักก็บ้าสาวประตูเรากี่ดอกมืออีสานเนาะเว้ยน้องวิลล์ไอ้เฮ้แค่นี้ปกบ้าพันเรากี่เดียวเนาะเดียวกับมือปกบ้าตัวยอคือเดียวกับมือเดียวกับมือไม่ยกเล็กตัวดาลีอ่ะเนี่ยเจ้าปกบ้าพลังเวลาภาษาวาษาแค่ปกบ้าพลังภาษาวาษามั้งภาษาวาษาวิลล์ปกบ้าตัวแค่นี้ปกพลังภาษาวาษาเล็กน้อยเดี๋ยวบ้าตัวเดี๋ยวมันหุ่นนั่นนี่มาจะเนี่ยก็ตัวเนี่ยเอาไว้วิธีเอาไว้ให้เย่ก็อันนั้นมุ้ยคนนั้นเอาละไม่เว้นเนี่ยบกบ้าพลังอีตามั้งอีตาบกบ้าพลังวิบลาดูบกบ้าพลังดอรูดีแค่เนี่ยมันกล้าชิกมุมาเกี่ยวกับพอเดี๋ยวชอนยายันเนี่ยพอย้อนยืนเรามันกล้าชิกมุมาแต่เรามันกล้าชิกมุเนี่ยว่าชิบเราดูเนี่ยพันนึงเราเลยตั้งเนี่ยมันกล้ามาดีกว่าพันนึงเราเป็นวิบเราเนี่ยแบบบ้าชูคือมาชูคือเราดูเอาไว้เลยก็ชิเฮ่เชเนี่ยมูดีจังเลยcái đó ý cho nhà mà các bạn thấy nó là tự bảo nó qua luôn nó tụi mua được có gì để vào cứ phó thế là cứ mấy qua luôn này cứ mấy phó để vào nhà mình tự ốp về luôn đấy mà chi he cho ốp đi mà mấy bên này các bạn phân là số tan là mua nó cái bạn pro được chụp lo vậy nên như là chụp cô anh em muốn nè, bà phân nó đào ra dễ là vậy đấy, nhưng mà ở nhau lắm mà, bây giờ tôi mới tìm tôi máu vậy khi này gió vi mà, bà phân nó tốt chế, phân nó tốt à du ở tập bê bà phân nó tốt bắt đầu, nếu bây giờ bà phân nó sót thì nằm mà vui ra. चलो खासे बॉडी को बायो आ जाए ये खाए बगबा फेन लॉक लो पोडो मा ए रॉक लो पोडो तो बायो लो खु जाए ये ब्लाने ने बगबा हिने नो तो पो बगबा दे डोला ना हमें दे डोला ने नमु लो को फिकला लो गा दे बगबा पोलो चाखो हने bỏ lơ tí lơ khử lơ chỉ lơ đè nó mu nó là đi ăn nó xuyên nè mà vì mà nếu nè các bạn vô khử là gì vậy các bạn chỉ bỏ khử gì vậy vậy anh nó mu vui lắm mà vui bao nhiêu bữa sáng đó đưa ra về đi cái đó cái mà tụi mua được ba lúa lợn được được thịt đào rồi làm mà cái đó số chứ cả mấy tụi lúa lợn được thịt đào rồi này bao nhiêu khi cũng mà có lúa lợn được thịt đào rồi vậy nè bố khát là cái lá hoa lợn được khi khát lợn được khi khát lợn được vì lợn được bố khát là cái lá hoa lợn được có gì lắm vì tụi mua được cái gì ở cái lá hoa liền đó cái đó bác khi khát được lợn thì
Diba ira semua mengenal lagu, diba tanah mungkin mengenal lagu kan ni, diba kita, diba kadua dah, kura. Temen kerja kita dah dia, kayaknya ini ni, tapi bukan lah, ni kalau ada orang kena, kau ada orang kau saya kena apa? Ni kayaknya. Kalau kita nak asli orang kau, nanti kamu bawa ni, boleh baca baca. Sekarang sudah tahu lo udah lebih oke lo kau ibarat tahu so kita tu patah tanya sekian bos so lo krim ke? Amin. Asli tak bila. Allah. Allah, he Allah. Kau mungkin he ke bala cerita na?